Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Lý do để tôi không muốn tìm về nhà không phải vì tôi là Bạch Liên Hoa, mẹ tôi mắc bệnh, anh trai tôi có nhân cách phản xã hội. Trong nhà này, chỉ có tôi là người duy nhất bình thường. Tôi trở về nhà với tâm trạng nặng nề. Người mở cửa cho tôi là ba tôi. Ông mặc tạp dề, nụ cười ông rất dịu dàng. Nhưng càng cười, tôi càng thấy lạnh sống lưng. Vì trên tạp dề của ba dính đầy những vết màu lốm đốm, máu vẫn còn mùi tanh. Rõ ràng là mới dính vào. Ba nhìn xuống theo ánh mắt sợ hãi của tôi, cười nhẹ một tiếng. Lại vô tình làm bẩn tạp dề rồi. Chút nữa mẹ con lại mắng ba mất. Tôi cẩn thận cởi giày, bước vào nhà. Trên ghế có một phụ nữ trẻ bị trói. Tóc cô ấy rối bù, mặt đầy vết máu bẩn, miệng bị khâu lại bằng chỉ. Thấy tôi vào, cô ấy phát ra tiếng rên rỉ, đầy khẩn cầu. Ánh mắt van xin hướng về phía tôi. Ba nói, người phụ nữ này đã bỏ con gái chưa đầy 5 tuổi ngoài đường để đi với người đàn ông khác. Đứa bé tội nghiệp đó đã bị xe cán nát, trở thành một đống thịt máu me nhầy nhụa. Ông nói, còn nghĩ trước khi chết bé đau đớn đến mức nào. Tôi ngồi cứng đờ trên ghế sofa, không dám nhìn về phía đó. Một lát sau, tiếng kêu thảm thiết vang lên. Người phụ nữ đau đớn, tiếng hét kéo dài hàng chục phút, mới dần dần im lặng. Ba tháo kính, lau máu trên mắt kính, mỉm cười nói với tôi, Nhiên Nhiên, tiếp theo, ba sẽ cắt người phụ nữ này thành từng mảnh. Có thể sẽ hơi khó chịu. Con lên phòng đi nhé. Được phép, tôi nhanh chóng chạy về phòng. Phía sau vẫn vang lên tiếng thở dài của ba. Tôi nghe ông nói, sao tính con bé này không giống chúng ta chút nào nhỉ? Lúc này tôi run rẩy, đầu gối mềm nhũn, toàn thân đổ mồ hôi lạnh. Đây không phải là lần đầu tiên tôi thấy ba rớt người. Lần đầu tiên, khi ông rớt người trước mặt tôi mới 5 tuổi, ba đã cắt cổ một người đàn ông. Trước ánh mắt kinh hãi của tôi, ông nói, người đàn ông này bạo hành vợ nhiều năm, khiến bà ấy không chịu nổi phải nhảy lầu tự tử. Nhưng người đàn ông lại không bị trừng phạt chút nào. Vì vậy, ba phải tự tay trừng phạt hắn. Nhưng bây giờ tôi không còn sợ hãi nữa, bởi vì tối mai, những kẻ thường bắt nạt tôi sẽ đến nhà tôi. Chỉ cần nghĩ đến gương mặt của họ, bụng tôi đã nhói lên từng cơn đau. Rõ ràng tôi đã cầu xin họ rất nhiều lần, đừng đến nhà tôi nữa, nhưng họ vẫn túm tóc tôi, tát tôi mấy cái, rồi cười và nói muốn xem gia đình nào đã nuôi dưỡng tôi thành một kẻ đáng ghét như vậy. Nhưng họ đâu có biết rằng những ai từng đến nhà tôi, chẳng có ai sống sót trở về. Lúc đó, bên ngoài vang lên tiếng gõ cửa. Ba mở cửa, đứng ngoài là mẹ tôi. Mẹ có một khuôn mặt xinh đẹp, nhìn rất hiền lành vô hại. Nhưng chỉ có tôi biết mẹ đáng sợ thế nào. Mẹ mỉm cười nhìn tôi và nói, cởi áo ra, con. Tôi nhìn mẹ với ánh mắt cầu xin, nhưng cuối cùng vẫn run rẩy cởi áo, lộ ra cơ thể đầy vết thương lớn nhỏ. Ai đã làm điều này? Nụ cười của mẹ càng đậm hơn. Nhưng chỉ tôi mới biết mẹ đang rất giận dữ. Khi tức giận, mẹ thường làm những việc đáng sợ. Ngón tay lạnh lẽo của mẹ chạm vào vết thương của tôi dùng mình run lên. Mẹ thở dài khẽ nói, Hesi. Đôi khi mẹ tự hỏi, con có thật sự là con của mẹ không? Tôi im lặng nhìn mặt mẹ. Mẹ nựng nhẹ má tôi. Đang nghĩ gì vậy? Mẹ chỉ nói đùa thôi mà. Con là bảo bối mẹ đã mang nặng đẻ đau 10 tháng. Nhiên Nhiên, mẹ lấy được một bức thư ở huyện. Thư này gửi cho con. Mẹ đưa tôi phong bì thư. Tôi mở thư ra với vẻ bối rối. Vừa nhìn vào bên trong, cả người tôi rùng mình. Bên trong là một bức ảnh. Trong ảnh, tôi bị đè xuống như một con chó, bị đạp lên bụng. Những người đó đổ keo lên đầu tôi. Họ cười rất hả hê. Mặt sau bức ảnh có ghi một câu, chúng tôi rất mong được đến thăm nhà của Nhiên Nhiên, để xem cuộc sống của cả nhà chó cái. Cuối câu còn vẽ một khuôn mặt cười dễ thương. Mồ hôi lạnh rịn ra trên trán tôi. Theo phản xạ, tôi giấu bức ảnh sau lưng, nhưng mẹ không để tôi giấu. Bà dễ dàng lấy bức ảnh từ tay tôi. Tôi nhìn mẹ với sự lo lắng, nhưng nét mặt mẹ vẫn không hề thay đổi, vẫn giữ nụ cười nhẹ nhàng. Trần Nhiên, những vết thương này trên người con là do họ gây ra à? Trước đây còn cắt tóc giấu mẹ, cũng là vì họ sao? Tôi lo lắng khẽ gật đầu, run rẩy áp mặt vào tay mẹ. Mẹ ơi, con có thể chuyển trường mà. Chúng ta có thể báo với thầy cô. Con sẽ yêu cầu họ đừng đến nữa. Xin đừng làm gì họ. Như một con thú nhỏ đáng thương, tôi yếu ớt cầu xin mẹ. Nhưng mẹ chỉ cười. Đôi mắt đen của mẹ nhìn chằm chằm Nhiên Nhiên. Mặc dù mẹ rất thích con làm nũng, nhưng lần này không ích gì đâu. Mẹ chẳng đã bảo rồi sao? Chúng ta phải tiếp đãi khách niềm nở. Sao có thể để họ đứng ngoài cửa được? Chúng ta nhất định sẽ chuẩn bị cho họ một buổi tối hoành tráng, khó quên nhất đời. Nghe mẹ nói xong, cơ thể tôi lạnh dần từng chút một. Tôi từ chối cho tài xế đưa đón, mất hồn ngồi xe buýt đến trường. Vừa vào lớp,
Ánh mắt đáng sợ đó nhìn chằm chằm, như thú săn mồi thấy con mồi. Tôi lo lắng đi đến chỗ ngồi. Nhưng vừa ngồi xuống, tôi thấy có gì đó không đúng. Sau lưng vang lên tiếng cười thầm. Khi tôi định đứng lên, váy tôi đã bị dính chặt vào ghế. Sau đó là tiếng xé rách của vải. Tất cả bạn bè đều quay lại nhìn. Váy tôi bị rách. Mặt tôi tái xanh ngay lập tức. Ai lại đổ keo lên ghế của Nhiên Nhiên thế? Để bạn ấy xấu hổ cầm lấy áo khoác của tôi đi. Một bạn nữ tử tế đưa áo khoác cho tôi, để tôi tìm cái ghế mới cho Nhiên Nhiên. Bạn nam tóc ngắn nghe thấy vậy, lập tức đứng lên thay ghế cho tôi. Nhưng tôi kịp nhận thấy ánh mắt đầy ác ý thoáng qua của cậu ta. Xong rồi, Nhiên Nhiên, sắp vào học rồi, ngồi xuống đi. Bạn nữ ấn tôi ngồi xuống. Ngay lập tức, một cơn đau nhói từ đùi truyền đến. Ghế đầy đinh nhọn. Tôi hét lên đau đớn, mồ hôi lạnh ứa ra trên trán. Đúng lúc đó, chuông báo vào lớp vang lên, cơn đau buốt lan ra từ đùi của tôi. Ghế rõ ràng có nhiều đinh nhọn. Tôi bật ra tiếng kêu đau đớn ngắn ngủi, mồ hôi lạnh lập tức túa ra trên trán. Ngay lúc đó, chuông báo vào lớp vang lên. Chu Tư Tư quay về chỗ ngồi, nhưng tôi vẫn cảm nhận được nỗi đau từ sâu trong da thịt. Sau giờ học, Chu Tư Tư và nhóm bạn chặn tôi lại. Họ vây tôi từ cả hai bên. Bên ngoài có một chiếc Maybach trắng đang đỗ. Một người đàn ông cao ráo dựa vào cửa xe. Vừa thấy người đàn ông đó, tôi theo phản xạ lùi lại. Người đó chính là anh trai tôi. Nhiên Nhiên, anh đến đón em về nhà. Trong mắt Chu Tư Tư và hai bạn kia thoáng hiện lên sự ngạc nhiên. Nụ cười của Chu Tư Tư càng rạng rỡ. Nhiên Nhiên, sao không nói sớm? Là bạn có một anh trai đẹp trai thế này. Chu Tư Tư bước đến, tự nhiên chào anh tôi. Em là bạn thân của Nhiên Nhiên. Em tên là Chu Tư Tư. Nhiên Nhiên mời chúng em đến nhà chơi hôm nay. Rất hân hạnh được đón tiếp các em. Tôi định ngồi ghế trước, nhưng bị Chu Tư Tư nhẹ nhàng đẩy ra. Nhiên Nhiên, mình không khỏe lắm. Ngồi ghế trước sẽ thoải mái hơn. Anh trai, em ngồi phía trước được không? Tất nhiên là được. Ánh mắt anh từ từ nhìn xuống Chu Tư Tư. Nhìn vào đôi chân trắng nõn của cô ấy, mặt Chu Tư Tư đỏ ửng lên. Từ phía sau, Hứa Nhiên thúc nhẹ vai tôi. Ngượng ngùng nói, này, anh trai cậu để ý Tư Tư rồi đấy. Đúng vậy, nhưng chỉ là trong nghĩa đen thôi. Chu Tư Tư ngồi lên ghế trước, nhưng rồi hét lên và nhảy bật dậy. Một vệt máu nhỏ xuất hiện trên đùi cô ấy. Trên đùi có một chiếc đinh nhỏ cắm vào. Anh trai tôi biểu hiện vẻ mặt ngạc nhiên và áy náy. Xin lỗi, sao lại có cái đinh này được chứ? Để anh đưa em đi bệnh viện. Xin lỗi nhé, sao lại có cái đinh ở đây nhỉ? Anh đưa em đi bệnh viện nhé. Chu Tư Tư đau đến mức đỏ mắt. Cô nhìn anh trai tôi đầy nghi ngờ. Lúc đó, tôi hiểu rằng anh trai đã luôn theo dõi tôi. Cuối cùng Chu Tư Tư không đi bệnh viện. Cô chỉ băng bó đơn giản rồi theo tôi về nhà. Trước khi vào nhà, tôi quỳ xuống cầu xin họ đừng vào, vì tôi biết đây là cơ hội sống cuối cùng của họ. Nhưng họ vẫn đi vào cùng tôi. Họ nhìn quanh ngôi nhà và kinh ngạc nói, Nhiên Nhiên, nhà cậu đâu có nghèo. Sao cậu đi học bằng xe buýt khiến bọn mình nghĩ cậu là dân nghèo? Sao cậu lại đi học bằng xe buýt làm bọn mình nghĩ cậu là kẻ nghèo hèn? Thật khiến bọn mình ngạc nhiên đấy. Cậu ta không nói hết câu. Tôi cười khẩy trong lòng. Nếu biết tôi giàu, chắc họ đã không bắt nạt tôi. Vẻ mặt Chu Tư Tư vẫn không thay đổi. Cô lịch sự chào hỏi ba mẹ tôi. Mẹ pha cà phê cho từng người. Nhiên Nhiên có 3 người bạn thân, mà chưa từng nghe con bé nhắc đến các cháu. Dương Lệ dường như bất ngờ vì mẹ tôi trẻ và đẹp đến vậy. Mặt hắn hơi đỏ lên. Dương Lệ nhấp một ngụm cà phê. Mọi người tò mò nhìn túi ni đến lông đen ở góc phòng. Chú, cô ơi, trong túi đó có gì vậy? Tôi siết chặt ly trong tay. Các đốt ngón tay trắng bệch vì căng thẳng. Ba tôi cười chậm rãi. Có gì à? Nếu muốn, cháu có thể tự mở ra xem. Dương Lệ thực sự đứng lên, tiến về phía túi ni đến lông. Tim tôi đập thình thịch. Nụ cười trên mặt mẹ càng rạng rỡ. Dương Lệ mở túi ni đến lông ra. Cô lấy tay che miệng. Trời ơi, mấy miếng thịt này hỏng rồi à? Kinh quá. Mấy miếng thịt thừa này là mẹ mua ở chợ, để cho mấy con chó hoang gần khu nhà. À, Chu Tư Tư đột nhiên lên tiếng. Chú, cô ơi. Thật ra, Nhiên Nhiên có biệt danh rất vui trong lớp. Mẹ tôi mỉm cười. Ô. Bầu không khí chợt lặng đi. Chu Tư Tư cười nhìn ba mẹ tôi, nhưng ba mẹ và anh tôi không hề có phản ứng như cô mong đợi. Họ chỉ bình tĩnh nhìn Chu Tư Tư, vẫn giữ nụ cười nhẹ trên môi. Nếu dùng chó con dễ thương để miêu tả Nhiên Nhiên thì cũng hợp đấy chứ. Nụ cười trên mặt Chu Tư Tư chợt cứng đờ. Hứa Nhiên và Dương Lệ nhìn ba mẹ tôi như thể nhìn vào mấy kẻ ngốc. Hứa Nhiên thì thầm vào tai tôi, ba mẹ cậu bị thiểu năng à? Rõ ràng vậy mà họ không hiểu gì sao? Cậu ta nói không nhỏ, mọi người đều nghe rõ, nhưng ba mẹ tôi vẫn như không nghe thấy. Hứa Nhiên bực mình uống một ngụm cà phê lớn. Đột nhiên mặt cậu có chút thay đổi. Cậu ta nhổ ra một thứ gì đó, mặt đầy kinh hãi. Cái gì thế này? Sao lại có ngón tay người?
Ngón tay, đây là ngón tay người. Chẳng lẽ ba mẹ Nhiên Nhiên đã giết người? Hứa Nhiên, bình tĩnh lại đi, nhìn kỹ xem cậu vừa nhổ ra cái gì. Sao có thể như vậy? Sao lại kỳ lạ thế này? Rõ ràng vừa nãy tôi thấy đó là ngón tay. Ngón tay nào chứ? Chắc xem phim kinh dị nhiều quá rồi. Tôi lạnh lùng nhìn ra ngoài cửa sổ. Ở đó có một vườn hoa nở rực rỡ bất thường. Nghe nói nếu xay loại hoa này thành bột, rồi trộn vào thức ăn, sẽ khiến người ăn thấy ảo giác. Mãi lâu sau họ mới bình tĩnh lại, nhưng rồi Dương Lệ lại bắt đầu hoảng sợ. Hắn cứ nhìn về phía túi ni đến lông, nói một cách hoảng hốt, các cậu có nghe thấy tiếng động không? Từ trong túi ni đến lông phát ra tiếng động, tiếng sột soạt liên tục. Có phải trong đó có chuột không? Cậu đang nói gì vậy? Các cậu không nghe thấy sao? Tiếng sột soạt rõ ràng rất lớn, rõ ràng là ồn vậy. Sao mọi người không nghe thấy? Đột nhiên nét mặt hắn đông cứng lại, như thể nhìn thấy điều gì rất đáng sợ. Hắn thốt lên âm thanh run rẩy. Tôi chưa từng thấy hắn biểu hiện sợ hãi đến vậy. Tôi không khỏi tò mò. Dương Lệ đã nhìn thấy gì? Ngay sau đó, một dòng chất lỏng bốc mùi chảy ra từ hắn. Hứa Nhiên hét lên, Dương Lệ, cậu bị sao vậy? Nó bò ra kìa, người phụ nữ đó bò ra từ túi. Các cậu không thấy sao? Có người đang bò ra, hắn lẩm bẩm như người điên. Nụ cười trên mặt ba mẹ và anh tôi càng trở nên rộng lớn. Hứa Nhiên là người đầu tiên không chịu nổi. Các cậu thật kỳ quặc, tôi phải về đây. Chu Tư Tư cũng không thấy gì, nhưng rõ ràng thấy bất an khi cô ấy đứng dậy và định rời đi. Bỗng chằm chằm nhìn tôi, không thể nào. Cậu rõ ràng đã chết rồi. Thật đấy, cậu đã chết rồi. Tôi hiểu rằng Chu Tư Tư cũng bắt đầu bị ảo giác. Tên Trần Đông này tôi đã từng nghe trước khi tôi chuyển trường. Người bị Chu Tư Tư bắt nạt chính là Trần Đông. Nghe nói cậu ấy không chịu nổi và đã nhảy xuống từ mái trường. Cái chết của Trần Đông nhanh chóng bị lãng quên, không để lại chút ảnh hưởng nào. Nghe Chu Tư Tư hét lên cái tên đó, Hứa Nhiên trở nên hoảng loạn, kéo Chu Tư Tư chạy về phía cửa. Nhưng ngay lập tức, vẻ mặt họ liền chuyển thành sợ hãi. Cánh cửa bị khóa kín bởi một ổ khóa lớn. Anh tôi đứng trước cửa, mỉm cười nhìn họ. Khi khách chưa chơi thỏa thích. Sao có thể rời đi chứ? Cuộc tàn sát sắp bắt đầu. Tôi cuộn mình trên ghế sofa, cơ thể run lên không ngừng. Chu Tư Tư và hai người khác ngất đi. Khi họ tỉnh lại, đã bị trói chặt vào ghế. Hả? Các người điên rồi sao? Trói chúng tôi làm gì? Các người định làm gì đây? Sao lại trói chúng tôi lại? Tốt nhất là thả chúng tôi ra ngay. Nếu không, ba tôi sẽ không tha cho các người đâu. Anh tôi nghiêng đầu, mỉm cười. Anh ngồi xổm trước mặt Chu Tư Tư. Ba mà em nói là người này sao? Anh lấy điện thoại ra. Hiện lên một cảnh trong camera. Một người đàn ông toàn thân đẫm máu, bị trói tay chân, treo ngược đầu xuống. Ông ta đang giãy giụa, phát ra âm thanh run rẩy. Khoảnh khắc này, vẻ bình tĩnh trên mặt Chu Tư Tư hoàn toàn tan biến. Thả ba tôi ra ngay. Đồ điên. Nghe nói trước khi làm quan, ba cô làm nghề mổ lợn. Hừ, Tư Tư, cô có biết ông ta rớt lợn thế nào không? Người khác rớt lợn chỉ cần một nhát reo, nhưng ba cô lại không thích làm vậy. Ông ta thích hành hạ lợn, cắt đứt tứ chi chúng, rồi từ từ lột ra. Ông ta nghĩ rằng chỉ khi đau đớn tột cùng, thịt mới là ngon nhất. Anh muốn thế nào đây? Tư Tư, tôi sẽ cho cô một cơ hội để sống. Cô thấy thế nào? Được chứ? Ba cô hoặc cô, chỉ một người được sống. Tôi để quyền lựa chọn này cho cô. Xin lỗi, Nhiên Nhiên, tha cho tôi đi. Tôi sẽ coi như chưa có chuyện gì xảy ra. Tôi sẽ không bắt nạt cậu nữa. Cậu nói gì tôi cũng nghe. Tôi cũng vậy. Xin cậu, Nhiên Nhiên. Tôi sẽ làm mọi thứ cho cậu. Tôi sẽ không còn làm tay sai cho Chu Tư Tư nữa. Chính Chu Tư Tư mới là người nghĩ ra cách bắt nạt cậu. Không phải lỗi của tôi. Tôi nhìn họ chằm chằm. Lúc này chỉ cảm thấy họ thật ồn ào. Ba nhìn tôi đầy yêu thương. Nhiên Nhiên, con muốn xử lý thế nào? Mẹ cũng quay lại nhìn tôi. Tôi nắm chặt tay đến đau đớn. Chỉ có cơn đau mới giúp tôi bình tĩnh. Tôi phải nói gì đây? Tôi phải làm gì? Để ba mẹ quyết định đi. Mặt họ ngay lập tức mất hết sắc máu. Thật ra, khuôn mặt con người cũng có thể trở nên giống với xác chết. Anh tôi mất kiên nhẫn. Tôi cho cô 3 giây. 3, 2, gương mặt Chu Tư Tư hiện rõ đau đớn. Tôi chọn sống. Như cô muốn. Ngay lập tức, từ trần nhà xuất hiện một lưỡi cưa mày lớn. Nhưng ngay khi cưa khởi động, tiếng hét thảm thiết vang lên. Chu Tư Tư hét toáng lên. Chúng tôi có thể dừng lại mà. Tôi lạnh lùng nhìn cô ấy.
Thấy cô ấy sợ đến nỗi tiểu ra quần, cả người cô ấy run như chiếc sàng. Dương Lệ mặt trắng bệch, không thốt nên lời vì sợ hãi. Họ không ngờ anh tôi thật sự ra tay. Lúc này mẹ nắm lấy tay tôi. Nhiên Nhiên, chúng ta xuống dưới thôi. Những việc bẩn thỉu này cứ để các anh lo. Đừng đi, đừng bỏ chúng tôi lại. Xin hãy cứu chúng tôi. Nhiên Nhiên, Nhiên Nhiên. Cậu không thể để chúng tôi chết mà. Xin lỗi, xin lỗi. Chúng tôi sai rồi. Cứu chúng tôi. Ba người khóc lóc thảm thiết, la hết cầu xin tôi cứu họ. Tôi lạnh lùng nhìn ba gương mặt kiêu căng ngày nào. Rõ ràng tôi đã nói rồi, dù các người có đối xử thế nào thì đừng bao giờ đến nhà tôi. Tôi đã nhấn mạnh điều đó nhiều lần. Cuối cùng, tôi quay đi và theo mẹ ra khỏi phòng. Sau cánh cửa là tiếng hét kinh hoàng, những tiếng thét xé lòng, nhưng nhà tôi cách âm rất tốt, không cần lo hàng xóm nghe thấy. Tôi là Nhiên Nhiên. Ba mẹ tôi đều là những người có nhân cách phản xã hội. Thật không may, tôi cũng thừa hưởng nhân cách đó, chỉ là tôi biết cách che giấu bản thân hơn. Tôi rất yêu gia đình mình. Họ thích rớt người, nhưng thường có những sơ hở. Lần mà ba rớt 2 cậu con trai, tôi đã giúp ông dọn dẹp hiện trường. Ba rớt người bao năm mà không bị bắt là nhờ tôi đã tận tâm thu xếp hậu quả. Dù cuộc sống của tôi thật gian khổ, nhưng tôi vẫn phải liên tục dọn dẹp cho họ.